Hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của Bo Handmade nha. Hôm nay Bo sẽ hướng dẫn cho mọi người cách móc một bé nắm đội mũ xương rồng như vậy nha. Mọi người sẽ chuẩn bị cho mình các nguyên liệu giống như trong hình nha. Và bây giờ mình sẽ vào hướng dẫn chi tiết nha. Mình sẽ dùng len màu xanh lá cây để móc cái phần mũ nha. Mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn ma thuật. Móc lên một mũi móc xích, móc vào cái vòng tròn này 6 mũi móc đơn nha. 1 2 3 4 5 6. Sau đó kéo khít cái vòng tròn này lại, trượt mũi vào trong mũi đầu tiên, qua hàng số 2 lên một mũi móc xích. Hàng số 2 mình sẽ móc là 6V, mỗi chân móc sẽ là 2 mũi móc đơn chung chân, đánh dấu là cái mũi đầu tiên, móc thêm một mũi móc đơn vào cùng chân móc. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân, chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân, chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân, chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân, và chân móc cuối cùng cũng 2 mũi móc đơn chung chân. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có được 12 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên, qua hàng số 3 lên một mũi móc xích. Hàng số 3 thì mình sẽ móc là 1x 1V nha. Đầu tiên là 1x, đánh dấu là cái mũi đầu tiên. Chân móc tiếp theo 1V, mũi V sẽ là 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 1x, chân móc tiếp theo 1V, chân móc tiếp theo 1x, chân móc tiếp theo 1V. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 18 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên, qua hàng số 4 lên một mũi móc xích. Hàng số 4 thì mình sẽ móc là 2x 1V, nhưng mình sẽ tản mũi ra, mình sẽ móc là 1x 1V 1x nha. Đầu tiên là 1x, đánh dấu lại. Chân móc tiếp theo 1V, chân móc tiếp theo 1x. Như vậy là mình được một cụm 1x 1V 1x nha. Cụm tiếp theo 1x 1V 1x, cụm tiếp theo 1x 1V 1x. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 24 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên, qua hàng số 5 lên một mũi móc xích. Hàng số 5 và hàng số 6 mỗi chân móc sẽ là một mũi móc đơn, tổng cộng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. Đánh dấu là cái mũi đầu tiên, 2
4 5 6 7 8 9 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 6 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ đổi sang len màu nâu nha. Mọi người sẽ kéo cái sợi len ra, sau đó đâm vào cái chân móc của cái mũi móc, kéo cái sợi len màu nâu qua, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên, rút cái sợi len màu xanh lá cây qua nha, sau đó cắt bớt đi. Qua hàng số 7 lên một mũi móc xích. Hàng số 7 thì mình sẽ móc vào cái cạnh phía ngoài của nó nha. Mình sẽ móc là 3x1v. Một, quên nữa, mọi người sẽ kẹp luôn cái sợi thừa vào luôn nha. Mình sẽ kẹp cái sợi màu nâu vào. Đánh dấu lại cái mũi đầu tiên, rút cái sợi len màu nâu cho chặt lại nha. Hai, ba, một v, một, hai, ba, một v, một, hai, ba, một v. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có được 30 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên, qua hàng số 8 lên một mũi móc xích. Hàng số 8 thì mình sẽ móc là 4x1v, nhưng mình sẽ tản mũi ra, mình sẽ móc là 2x1v 2x nha. Đánh dấu lại mũi đầu tiên, chân móc tiếp theo 1x, chân móc tiếp theo 1v, chân móc tiếp theo 1x, chân móc tiếp theo 1x. Như vậy là mình được một cụm 2x 1v 2x nha. Cụm tiếp theo 1 2 1v, một 2, cụm tiếp theo 1 2 1v, một 2. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 36 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên, kéo len ra, cắt len luôn. Đưa cái sợi len ra phía sau nha.
Sau đó mình sẽ dùng kim khâu để giấu sợi đi. Như vậy là mình đã hoàn thành xong cái phần mũ nha. Tiếp theo mình sẽ dùng len màu trắng để móc cái phần thân nha. Mọi người sẽ tìm cho mình cái hàng mà lúc nãy mình móc cạnh ngoài á, thì bây giờ mình sẽ móc vào cái cạnh phía trong nha. Đâm kim móc vào cái chân móc đầu tiên, kéo cái sợi len màu trắng qua, móc lên một mũi móc xích, móc vào cái chân móc mà mình vừa lên mũi móc xích, một mũi móc đơn. Đây sẽ là hàng số 9 nha. Ở hàng này mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn, đánh dấu là cái mũi đầu tiên. Chân móc tiếp theo một mũi móc đơn, mình sẽ kẹp luôn cái sợi thừa vào luôn nha. Ba, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng sẽ có 24 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên, qua hàng số 10 lên một mũi móc xích. Hàng số 10 và hàng số 11 mỗi chân móc sẽ là một mũi móc đơn. Tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. Một nè, đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 11 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên nha. Qua hàng số 12 lên một mũi móc xích. Hàng số 12 7 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1, đánh dấu lại mũi đầu tiên. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Trong móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp. Mọi người sẽ lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim. Mình sẽ có được 5 cái vòng dây trên kim như vậy nha. Mình kéo len qua hết luôn, mình được một mũi hạt bắp. 8 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp. Mọi người cũng lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len,
đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim. Mình sẽ có được 5 cái vòng dây trên kim như vậy nha. Kéo len qua hết luôn. Mình được mũi hạt bắp thứ hai. Các chân móc còn lại mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6 7. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 13 lên một mũi móc xích. Hàng số 13 và hàng số 14 mỗi chân móc sẽ là một mũi móc đơn. Tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. Đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 15 lên một mũi móc xích. Hàng số 15 9 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1. Đánh dấu lại mũi đầu tiên. 2 3 4 5 6 7 8 9. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp, lấy len 4 lần nha. 1 2 3 4. Mình sẽ có 5 cái vòng dây trên kim như vậy nha. Mình kéo lên qua hết luôn. 4 chân móc tiếp theo mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1 2 3 4. Trong móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp, cũng lấy len 4 lần nha. 1 2 3 4. Mình cũng sẽ có 5 cái vòng dây trên kim nha. Kéo lên qua hết luôn. Các chân móc còn lại mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 16 lên một mũi móc xích.
Hàng số 16 thì mình sẽ móc là 12A, 12 cái mũi giảm nha. Mũi giảm thì mình sẽ móc vào cái cạnh phía ngoài của nó thôi nha. Một, đánh dấu lại mũi đầu tiên. 2, 3, 4. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ còn được 12 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Lên một mũi móc xích, kéo len ra. Mình sẽ tiến hành nhồi gòn vào luôn nha. Sau khi nhồi gòn xong thì mình sẽ móc cái hàng cuối cùng nha, hàng số 17. Hàng số 17 thì mình sẽ móc là 6A, 6 cái mũi giảm nha. 1, đánh dấu là cái mũi đầu tiên. 2, 3, 4, 5, 6. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Sau đó kéo len ra, cắt len nha, chừa một đoạn dài để mình khâu cái vòng tròn này lại nha. Đây, còn cái lỗ tròn nè, mình sẽ dùng kim khâu để khâu lại nha. Mình sẽ khâu vào cái cạnh phía ngoài của nó thôi nha. Kéo khít cái vòng tròn này lại. Sau đó người sẽ đâm kim xuống, đâm qua cái mũi bên cạnh, kéo chặt len lại, sau đó đâm kim xuống giấu sợi luôn nha. Mình sẽ giấu sợi ở phía gần cái mũ á, để cho không có thấy cái lỗ nha. Cắt cái len thừa đi. Như vậy là mình đã hoàn thành xong cái phần thân nha. Tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn cho mọi người gắn mắt nha. Mắt thì mình sẽ gắn chữ hàng 11 và 12. Đây là hàng số 9, hàng số 10, hàng số 11, hàng số 12. Chữ hàng 11 và 12 sẽ là hàng này nha. Mình sẽ gắn một mắt ở đây. Hai mắt sẽ cách nhau 4 mũi móc, 1, 2, 3, 4. Gắn một mắt ở đây. Mình sẽ gắn mắt vào đây và đây nha. Đây là sau khi mà mình đã gắn mắt xong nha. Tiếp theo mình sẽ sử dụng len màu xanh lá cây để làm cái phần xương rồng nhỏ nha. Mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn mã thuật. Móc lên một mũi móc xích. Móc vào cái vòng tròn này 6 mũi móc đơn nha. 1,
5, 6. Sau đó kéo khít cái vòng tròn lại, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên, qua hàng số 2 lên một mũi móc xích. Hàng số 2 thì mình sẽ móc là 1x 1v nha. Đầu tiên là 1x, mình sẽ đánh dấu là cái mũi đầu tiên. Chân móc tiếp theo 1v, mũi v sẽ là 2 mũi móc đơn chung chân nha. Chân móc tiếp theo 1x, chân móc tiếp theo 1v, chân móc tiếp theo 1x và chân móc cuối cùng 1v. Sau khi móc xong hàng số 2 thì mình sẽ có 9 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên, qua hàng số 3 lên một mũi móc xích, mình lộn nó ra cái mặt phải nha. Hàng số 3 và hàng số 4 mỗi chân móc sẽ là một mũi móc đơn, tổng cũng sẽ có 9 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. Đánh dấu mũi đầu tiên, 2, 3, 4, 5. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 4 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên, qua hàng số 5 lên một mũi móc xích. Hàng số 5 thì mình sẽ móc là 1x 1a nha. Đầu tiên là 1x, đánh dấu lại, chân móc tiếp theo 1a, một cái mũi giảm nha. Chân móc tiếp theo 1x, chân móc tiếp theo 1a, chân móc tiếp theo 1x, chân móc tiếp theo 1a. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ còn được 6 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên, kéo lên ra, chừa một đoạn dài để mình khâu nha. Mọi người sẽ nhò cho mình một ít gòn vào đây nha. Sau khi nhò gòn xong thì bây giờ mình sẽ khâu cái vòng tròn này lại nha. Mình cũng khâu vào cái cạnh phía ngoài thôi. Hai, 3, 4, 5, 6. Sau đó kéo khít nó lại. Đó, như vậy là mình đã làm xong cái phần xương rồng nhỏ nha. Bây giờ mình sẽ khâu nó vào cái phần mũ nha. Mình sẽ khâu khoảng ở hàng số 3 và 4 nha. Mọi người sẽ đếm từ trên xuống nè, 1, 2, 3, 4. Thì mình sẽ khâu ở hàng số 3 và số 4. Mình sẽ khâu ở đây nha. Mọi người sẽ canh cho nó giữa là được nha. Đâm cái móc xuyên qua cái mũi móc này luôn.
Đó, đâm vào giữa nè, đâm xuyên ra phía sau luôn. Đâm kim xuống dấu sợi luôn nha. Đó, như vậy là mình đã khâu xong cái phần xương rồng nhỏ rồi nha. Mình sẽ dùng len màu hồng để móc cái phần hoa nha. Mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn mã thuật. Móc lên 2 mũi móc xích, 1 2, móc vào vòng tròn này một mũi kép đơn, móc lên 2 mũi móc xích, 1 2, trượt mũi vào cái vòng tròn mã thuật, móc lên 2 mũi móc xích, 1 2, móc vào cái vòng tròn này một mũi kép đơn, móc lên 2 mũi móc xích, 1 2, trượt mũi vào cái vòng tròn mã thuật. Như vậy là mình đã được 2 cái cánh hoa nè. Tiếp tục mọi người sẽ lặp lại 5 lần để cho được 5 cánh hoa nha. 2 mũi móc xích, 1 mũi kép đơn, 2 mũi móc xích, 1 mũi trượt, 2 mũi móc xích, 1 mũi kép đơn, 2 mũi móc xích, 1 mũi trượt, 2 mũi móc xích, 1 mũi kép đơn, 2 mũi móc xích, 1 mũi trượt, sau đó mình sẽ kéo khít cái vòng tròn này lại nhé. Mình sẽ nắm cái sợi dây ra, dây này đút nó lại, đút chặt nó lại nha. Kéo cái len này ra, cắt len luôn. Như vậy mình đã được một cái hoa nè. Mình sẽ đưa cái sợi len này xuống phía dưới luôn nha. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho mọi người làm cái phần nhụy màu vàng ở đây nha. Để tạo cái phần nhụy thì mình sử dụng một đoạn len màu vàng. Mọi người sẽ tạo cho mình một cái gút ở đây nha. Một vòng nè, 2 vòng, sau đó kéo nó lại. Cột thêm một vòng nữa. Đó, như vậy mình được một cái cục tròn tròn như vậy nha. Mình sẽ khâu nó vào giữa cái bông luôn nha. Sau đó mọi người cột mấy cái sợi len thừa này lại với nhau là được nha. Mình sẽ cột nó lại để cho nó không bị ruột ra. Sau đó mình sẽ dùng keo để mình dán nó vào đây nha. Mình sẽ dán nó vào giữa này. Đây là sau khi mình đã dán hoa xong nha. Bây giờ thì mình sẽ đánh thêm một ít mái hồng cho em nó nữa nha. Mình sẽ đánh vòng tròn nha.
Thường thường thì mọi người sẽ đánh như vậy, nhưng mà mình sẽ đánh vòng tròn như vậy. Như vậy là mình đã hoàn thành xong váy nắm đội mũ xương rồng rồi nha. Và video của mình cũng xin kết thúc tại đây nha. Nếu mọi người thấy hay, hãy cho mình xin một like, một share và một subscribe nha. Hẹn gặp lại mọi người ở các video tiếp theo nha. Bye bye mọi người.